làm một cái món đồ da gì đó để tặng cho người thân của mình thì cũng có thể inbox cho bên mình nha. Bên mình thì cũng chuyên phân phối những cái da nguyên liệu để cho anh em có thể tự làm được những cái món đồ từ chất liệu da thuộc chất lượng. Đây mình là một cái con dê nguyên liệu ha. Bên mình cũng bán cá sống nguyên con nha.